Đây là chiếc máy hàn ống nhựa của Toto mọi người nhé. Chiếc máy này thì dùng để nối các vật liệu nhựa với nhau và sử dụng để hàn ống PBR, PE và PB. Chiếc máy này thì thường được sử dụng để xây dựng đường ống nước. Máy thì có cái chân đế chắc chắn, 4 chân chữ X, tay cầm bằng cao su. Một bộ phụ kiện của nó thì sẽ gồm có một thước dây, một khóa vặn, một tô vít, một kềm cắt và các đầu hàn từ 20 đến 63 mm mọi người nhé. Với công suất là 800 đến 1500W, nhiệt độ điều chỉnh được từ 0 đến 300 độ C. Anh em nào có nhu cầu mua máy hàn ống nhựa thì hãy liên hệ ngay với Big Shop để đặt hàng nhé.